Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Thịt bò xào là một món ăn rất là quen thuộc, đặc biệt là trong các bữa cỗ. Thì hôm nay mình chia sẻ với các bạn một cách để xào thịt bò luôn mềm mọng và không bị ra nước. Nếu mà các bạn vẫn còn lúng túng trong việc xào thịt bò bị dai và ra nhiều nước thì hãy tham khảo cách làm này của mình nhé. Trước tiên thì hãy tham khảo các nguyên liệu mà mình sử dụng cho món ăn ngày hôm nay. Đó là món thịt bò xào hành tây. Các bạn có thể áp dụng xào nhiều các loại rau khác như súp lơ, cần tây, tỏi tây đều được. Đầu tiên thì mình chia sẻ về việc chọn thịt bò. Thì để mềm và ngon nhất thì mình hay sử dụng cái loại thịt thăn mà có các cái vân mỡ nhỏ đan xen ở giữa như thế này. Và đặc biệt là mình xác định được cái chiều của thớ thịt để một lát nữa mình thái ngang thớ nha. Nếu chưa có kinh nghiệm thì tốt nhất các bạn hãy cứ nói với người bán là bán cho loại thịt bò mềm để xào là được. Bây giờ mình chia ra thành từng khúc để thái lát cho vừa miếng ăn. Đó, thì đây là chiều thớ thịt này. Mình sẽ thái cắt ngang cái thớ này ra. Mình thái thịt với độ dày khoảng 3mm. Cũng không cần phải thái quá mỏng đâu. Cứ chia ra thành từng khúc như thế này thì lúc thái rất là đều và nhanh. Bây giờ thì mình sẽ tẩm ướp thịt bò luôn nhé. Thì mình chỉ sử dụng duy nhất ở đây đó chính là dầu hào thôi. Vì dầu hào cũng đã được điều chế để khá là vừa vị rồi. Mình ướp vào 2 thìa canh dầu hào. Nếu không có dầu hào thì các bạn có thể thay thế bằng hạt nêm và nước tương. Nhưng tránh việc tẩm ướp bằng muối hoặc là nước mắm. Vì các loại gia vị có độ mặn cao khi ướp thì dễ làm cho thớ thịt bò bị khô và cứng. Mình thêm vào 1 thìa cà phê đường, nửa thìa cà phê mì chính, nửa thìa cà phê tiêu xay. Và bí quyết ở đây đó chính là mình ướp thêm vào 1 thìa canh bột bắp, giúp giữ nước bên trong miếng thịt. Khi xào lên thịt bò sẽ mềm mọng rất là ngon. Tiếp theo thêm vào 2 thìa canh dầu ăn, giúp cho gia vị ngấm đều và thịt không bị khô khi xào. Nếu mà các bạn muốn sử dụng thêm nước mắm thì mình hãy nêm vào trước khi cho ra đĩa để dậy mùi thơm nhé. Mình ướp thịt bò khoảng 15 đến 20 phút. Trong khi đó mình sơ chế các nguyên liệu khác. Tỏi, một thành phần cũng rất là quan trọng. Mình sử dụng ở đây là 8 tép tỏi. Các bạn đập dập ra trước cho thơm, sau đó thì băm nhỏ. Mình sẽ để một vài tép còn nguyên miếng như thế này nhé, để khi xào nhìn ngon hơn. Tiếp theo mình sử dụng thêm một củ hành tây, khối lượng khoảng 200g. Và thái thành từng miếng nhỏ vừa ăn. Các bạn dùng tay tách tách ra một chút nhé. Nếu xào cùng súp lơ hoặc rau cải thì mình sẽ phải trần trước. Còn hành tây rất là nhanh chín nên không cần. Tiếp theo là 3 nhánh hành lá, đập dập phần gốc đi. Sau đó thì cắt khúc ra. Phần gốc thì để với hành tây, còn phần lá thì để riêng cho vào lúc cuối. Thêm vào một chút ớt cay cho màu sắc đẹp hơn. Nguyên tắc xào thịt bò là sẽ luôn phải xào riêng phần thịt bò và rau củ. Thêm vào chảo 1 thìa dầu ăn và mình sẽ xào sơ phần hành tây trước. Để lửa lớn nhé. Khi dầu đã nóng rồi thì cho toàn bộ hành tây vào. Để có vị một chút thì mình thêm vào một nhúm nhỏ hạt nêm. Và xào cho tới khi hành bắt đầu chín tới và hơi hơi trong lại thì cho ra ngoài. Đó, hành vừa chín tới lại không bị nát và ra nước. Tiếp theo thì mình chia sẻ về vấn đề xào thịt bò sao cho đúng cách. Một lưu ý rất quan trọng khi xào thịt bò là không nên xào quá nhiều thịt cùng một lúc. Vì nguyên tắc là luôn phải xào thịt bò trên lửa lớn. Nếu cho quá nhiều thịt thì nhiệt độ chảo sẽ giảm xuống. Mà mức lửa thì lại không đủ lớn cho ngần đó lượng thịt. Khi đó thịt bò sẽ ra nước, dẫn tới bị dai, khô và không còn mềm nữa. Nên cách tốt nhất là chúng ta nên chia thịt bò ra để xào mỗi lần một lượng vừa đủ với công suất của chảo và bếp. Và với lượng thịt này thì mình sẽ chia ra làm 2 lần xào nhé. Thêm dầu ăn vào chảo và mở mức lửa lớn nhất. Cho một nửa số tỏi băm vào. Chỉ đảo khoảng vài giây thôi rồi cho thịt bò vào luôn. Mình không đảo lên vội mà mình sẽ áp chảo thịt bò một lúc để cho thịt săn lại và không bị ra nước nha.
Đó, chiên mỗi lần một lượng vừa đủ để cho từng miếng thịt bò đều được tiếp xúc với bề mặt chảo. Mình áp chảo như vậy thịt bò sẽ có một cái lớp rám nhẹ bên ngoài, giúp giữ nước bên trong và xào lên rất là mềm. Sau đó thì mình mới đảo đều lên. Cho tới khi chín độ khoảng 80% thì cho ra ngoài luôn nhé. Thời gian xào mỗi mẻ như vậy là không quá 1 phút. Thịt không ra một chút nước nào luôn. Và tương tự cho nốt số tỏi còn lại vào, xào nốt mẻ thứ hai. Các bạn nhớ phải giữ mức lửa lớn nhé. Áp chảo cho tới khi phần tỏi xém vàng thì thịt cũng đã bắt đầu rám mặt rồi. Sau đó thì lại đảo đều lên. Khi chín được khoảng 80% thì thêm mẻ thịt bò trước đó vào, cả hành tây, hành lá và ớt luôn nhé. Lúc này thì mình sẽ xào tiếp khoảng tầm 20 giây nữa thôi. Cuối cùng thì tắt bếp và rắc thêm một chút hạt tiêu nữa lên cho thơm. Đó, vậy là xong rồi. Cho ra đĩa luôn để thịt không bị chín quá nhé. Đó, các bạn có thể thấy thịt bò xào của mình không ra một chút nước nào luôn. Khi thịt được giữ nước bên trong thì thịt sẽ rất là mềm mọng. Hành tây thì cũng chín tới và không bị nát. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món thịt bò xào hành tây chỉ với 3 lưu ý cơ bản, đó chính là chọn loại thịt bò, cách ướp thịt bò và kỹ thuật xào. Thì các bạn hãy tham khảo và áp dụng với căn bếp của mình nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.